Xin chào các bạn nha. Hôm nay mình sẽ làm món ốc xào coca nha các bạn. Món này ăn chơi hay là ăn nhậu gì cũng được nha. Ok, bây giờ mình sẽ vào bếp nha các bạn. Ốc này mình đã ngâm được 4-5 tiếng rồi nha các bạn. Mình đã rửa sạch rồi nha các bạn. Các nguyên liệu đi kèm gồm có sả, cay nha, có hành khô, tỏi khô nha, lá chanh nhiều chút nha. Thế nữa mình sẽ luộc chung với lại mình làm nước mắm nha. Đây là 10g hạt nêm nha, 5g muối luôn, 2g bột ngọt, 1 lon Coca-Cola luôn nha các bạn. Và một ít sa tế luôn nha, khoảng 15g nha. Bây giờ mình sẽ đi đập xả với lại mình băm hành tỏi luôn nha. Rồi bắt chảo nóng cho dầu vào nha các bạn, cỡ 3 muỗng canh lên nha. Rồi cho hành tỏi với sả vào phi thơm luôn nha các bạn. Cho lá chanh và sa tế vào luôn nha. Hành tỏi vàng, bây giờ mình cho ốc vào luôn nha, mình đảo đều luôn nha. Giờ mình đổ 1 lon coca vào luôn nha các bạn. Cho một tí ớt luôn nha, ai ăn cay thì bỏ nhiều nha các bạn. Giờ mình nêm các gia vị lúc nãy vào luôn nha. Nhớ đảo đều cho thấm nha các bạn. Giờ đậy nắp và nấu trong 10 phút nha các bạn. Trong khi chờ đợi giờ mình sẽ đi làm nước chấm nha. Mình sẽ làm nước mắm gừng nha các bạn. Cho gừng vào giã luôn nha. Gừng lấy một củ to nha các bạn, khoảng 30g nha. Mình giã gừng xong rồi, bây giờ mình đi mình bỏ cái nước gừng nha các bạn, chứ tí nữa bỏ vô nước mắm thì nó sẽ lạc nha.
Rồi cho ra chén luôn. Tỏi nó mình sẽ giã 2 củ thôi nha các bạn. Rồi cho một quả ớt luôn nha. Ai ăn cay thì cho nhiều nha. Rồi bây giờ mình sẽ cho 2 muỗng đường nha các bạn, khoảng 20g nha. Rồi 3 muỗng canh nước mắm luôn, khoảng 40g nha các bạn. Một nửa quả chanh nhỏ nha các bạn, nhớ vớt hột bỏ luôn nha. Lá chanh mình sắc mỏng mình bỏ vào chung luôn nha. Khuấy đều và là xong rồi nha các bạn. Ốc nãy giờ nấu được 10 phút rồi nha. Giờ mình sẽ trộn đều và mình nấu thêm 5 phút nữa nha các bạn. Ốc nãy giờ nấu được 15 phút rồi nha. Vậy là chín rồi nha các bạn. Giờ mình sẽ cho ra tô nha. Rồi múc ra tô luôn nha các bạn. Xin mời các bạn nha. Nếu thấy hay nhớ đăng ký và like giùm mình nha các bạn. Chào các bạn nha. Wow.